Năm Chu Noãn Vương thứ 43 đến 59 chính là khúc cuối thời Chiến Quốc. Trong 17 năm này, Tần quốc tiến về phía đông dồn dập. 6 nước giãi giụa giữa hợp tung và liên hoành. Vô số anh hùng hảo đã để lại dấu ấn đậm nét trên sân khấu lịch sử. Triệu Sa đánh bại Tần trong thế hiểm, phàm thư vào Tần Định sách lược, trận Trường Bình máu chảy thành sông. Tín Lăng quân trộm phủ cứu Triệu. Cuối cùng nhà Châu vong quốc. Trong thiên hạ chỉ còn Tần độc đại. Thế thống nhất đã không thể đảo ngược. Năm Chu Noãn Vương thứ 43, Sở quốc để tự bảo toàn đã đạt thỏa thuận liên minh với Tần. Sở Vương phái Tả Đồ Hoàng Yết bồi đồng thái tử Hoàng sang Tần làm con tin. Hành động này của Sở vừa là tỏ yếu với Tần, vừa là thủ đoạn ngoại giao thời Chiến Quốc. Hoàng Hát từ đó bước vào vũng lầy chính trị Tần quốc. Cùng năm đó, Tần quốc cũng đẩy mạnh xây dựng thể chế, đặt vùng Nam Dương của Hàn thành quận Nam Dương, hoàn toàn sáp nhập vào lãnh thổ. Biện pháp hành chính thoạt nhìn bình thường này là bước then chốt đưa hệ thống quận huyện Tần vào Trung Nguyên. Khác với chế độ phong kiến, quan lại quận huyện do triều đình bổ nhiệm, thuế nộp thẳng vào quốc khố. Điều này củng cố mạnh mẽ quyền lực tập trung của Tần Vương, xây nền móng hành chính để thống nhất 6 nước. Cùng lúc đó, Tần, Ngụy, Sở năm đó còn hợp sức tấn công Yên quốc. Tần dựa vào liên minh để suy yếu Yên quốc. Yên quốc ở phương Bắc, còn Sở nhân cơ hội này đục nước béo cỏ, khẳng định thời Chiến Quốc lấy thực lực làm đầu. Không có kẻ thù vĩnh cửu, chỉ có lợi ích vĩnh cửu. Tuy nhiên, cuộc chiến chưa kết thúc thì Yên Huệ Vương qua đời, con trai Vũ Thành Vương lên ngôi. Yên quốc rơi vào thời kỳ chuyển giao, có chống đỡ đợt tấn công của ba nước. Những sự kiện trong năm này là hình ảnh thu nhỏ của cục diện Tần mạnh 6 nước yếu. Tần củng cố bằng chế độ quận huyện, còn 6 nước thì hấp hối qua các thủ đoạn như đưa con tin kết mình. Việc thay đổi ngôi vị ở Yên quốc càng làm nổi bật sự bị động của nước yếu trong thời loạn. Năm Chu Noãn Vương thứ 44, nước Triệu năm nay có 2 việc đáng chú ý. Thứ nhất, Thượng Khanh Lạc Tương như đánh Tề, tiến thẳng đến Bình Ấp. Lạc Tương như trước đó nổi danh qua chiến công ngoại giao hoàn nọp về Triệu và hội nghị. Lần này mang quân xuất chinh, chứng tỏ ông không chỉ giỏi ngoại giao mà còn có tài năng quân sự. Thứ hai là cơn bão chấp pháp của Triệu Sa. Bình Nguyên quân Triệu Thắng từ chối nộp thuế. Triệu Sa chém đầu chính quản sự trong phủ Bình Nguyên quân, phá vỡ lệ cũ quý tộc miễn hình phạt. Hành động của Triệu Sa khiến Triệu Thắng nổi giận. Triệu Thắng muốn giết Triệu Sa chút giận. Triệu Sa hiên ngang phản bác Triệu Thắng: "Này là quý công tử nước Triệu, nếu dung túng người nhà chống thuế, quốc pháp sẽ suy yếu. Quốc pháp suy yếu thì quốc gia sẽ yếu. Chư hầu sẽ thừa cơ đến đánh. Nước Triệu mà mất, ngài còn giữ được tài sản không? Ngược lại, ngài làm gương tuân thủ pháp luật, trên dưới công bằng, quốc gia hùng mạnh, địa vị ngài mới càng vững chắc." Lời Triệu Sa nhắm thẳng vào cốt lõi trị quốc. Quốc gia mạnh hay yếu tùy thuộc vào pháp trị. Quyền quý mà vượt trên pháp luật sẽ nguy hại đến gốc rễ quốc gia. Lời này thức tỉnh Bình Nguyên quân Triệu Thắng. Triệu Thắng không những không giết Triệu Sa mà còn tiến cử ông quản lý tài chính toàn quốc. Sau khi nhậm chức, Triệu Sa chấn chỉnh tài chính, thu thuế công bằng, khiến bách tính Triệu quốc sung túc, quốc khố dồi dào, thực lực kinh tế nước Triệu tăng mạnh, tạo nền tảng vật chất cho Triệu chống lại Tần sau này. Việc Triệu Sa trị nước bằng pháp luật đã thể hiện tư tưởng pháp trị thời Chiến Quốc. Tác động mạnh đến đặc quyền quý tộc, cũng phản ánh nỗ lực tăng cường quốc lực qua tối ưu hóa chế độ của nước Triệu sau cuộc cải cách mặc trang phục hổ cưỡi ngựa bắn cung của Triệu Vũ Linh Vương. Năm Chu Noãn Vương thứ 45, Tần quốc chia mũi nhọn vào nước Triệu, phái quân vây hãm Át Dư. Át Dư nằm ở biên giới phía tây nước Triệu, là yết hầu nối kinh đô Hàm Đan và bổn điện Thái Nguyên. Kiểm soát Át Dư đe dọa nội địa nước Triệu, đồng thời cắt đứt liên lạc giữa Triệu với vùng Đại ở phía Bắc và Thượng Đảng ở phía Tây. Do đó cướp Át Dư là bước then chốt để Tần đánh bại Triệu, làm suy yếu hệ thống phòng thủ phía Tây. Đối mặt áp lực từ quân Tần, Triệu Vương khẩn cấp triệu tập quần thần. Liêm Phà, Nạp Thừa cho rằng khó cứu viện. Đường đến Át Dư xa xôi hiểm trở hẹp hòi, khó mà cứu viện, nên chủ trương từ bỏ, nhưng quan quản lý tài chính Triệu Sa lại đứng lên. Mấu chốt thắng bại không nằm ở điều kiện khách quan, kẻ dũng cảm sẽ thắng. Ông cho rằng trong môi trường địa hình hạn chế, binh lực khó triển khai, đúng là hẹp đường gặp nhau dũng giả thắng, mà nằm ở lòng dũng cảm và quyết tâm chủ quan nắm bắt bản chất chiến đấu trận địa hẹp. Phân tích và phán đoán này của Triệu Sa, ông bổ nhiệm Triệu Sa làm chủ tướng, đồng thời củng cố niềm tin xuất binh cho Triệu Vương. Ông ngay lập tức bổ nhiệm Triệu Sa làm chủ tướng, dẫn quân trị Việt Át Dư.
Trong cuộc đối đầu với quân Tần, cách dùng binh của Triệu Sa quả thật kỳ quái xuất sắc. Ông dẫn quân đi cách Hàm Đan 30 dặm, thì dừng quân không tiến, khẩn cấp đề nghị Triệu Sa chi viện. Triệu Sa dùng quân pháp xử lý, binh sĩ Vũ An đối mặt với quân Tần hùng hổ tỏ ra hoảng sợ, liền khẩn cấp đề nghị Triệu Sa chi viện. Triệu Sa không nói hai lời liền dùng quân pháp xử lý, đồng thời lại ra lệnh củng cố doanh trại. Dừng lại 28 ngày, Triệu Sa giả vờ không biết, khoản đãi rượu thịt rồi thả hắn về. Quân Tần không rõ sự tình, khiến quân Tần lơi lòng cảnh giác. Triệu Sa giả vờ không biết, cố ý lấy rượu ngon thịt ngon khoản đãi, rồi thả hắn trở về doanh trại Tần. Gián điệp quay lại doanh trại Tần, đem toàn bộ tình hình báo cáo cho tướng quân Tần. Tướng Tần tưởng lầm quân Triệu đã từ bỏ Át Dư, không dám chính diện đối đầu với họ, tập trung binh lực chuẩn bị sẵn sàng. Quân Tần kéo đến tranh giành Bắc Sơn, Triệu Sa lập tức hạ lệnh, toàn quân cởi bỏ giáp trụ, tiến góp hành trang nhẹ, lấy ít địch nhiều, lấy yếu thắng mạnh, cách 50 dặm thì hạ trại. Hành động này của quân Triệu hoàn toàn vượt ngoài dự tính của quân Tần. Quân Tần nghe tin biết mình đã trúng kế, lập tức toàn quân xuất kích, giúp Triệu kìm hãm bước tiến của Tần. Nghe theo kiến nghị của binh sĩ Hứa Lịch, tập trung binh lực chuẩn bị sẵn sàng, đồng thời phái 1 vạn người cướp trước cao điểm Bắc Sơn. Quân Tần kéo đến nơi, vì mất lợi thế địa hình, tranh giành Bắc Sơn rơi vào thế giằng co, dần rơi vào thế bị động, rồi đổ kích chiếm địa hình then chốt, lập tức xuất quân xuất kích, một trận đại bại quân Tần, vây hãm Át Dư theo đó được giải trừ. Trận Át Dư chính là chiến dịch kinh điển lấy ít địch nhiều, lấy yếu thắng mạnh thời Chiến Quốc, với ý đồ chiếm 2 vùng Cương Thọ. Sự xuất hiện của mưu sĩ Phạm Thư, đồng thời giúp nước Triệu tạm thời kìm hãm bước tiến đông tiến của Tần. Mấu chốt giúp quân Triệu chiến thắng nằm ở quyền kiểm soát địa hình và năng lực thực thi chiến thuật, mà ai vẫn không được trọng dụng. Tề Tương Vương ban thưởng vàng vật tư, nhưng hành động này suýt giết chết Phạm Thư. Cuối cùng dùng ưu thế từ trên cao đánh tan quân Tần. Tu giả mách lẻo với tướng quốc Ngụy Tề. Ngụy Tề dần giữ đánh gãy xương sườn Phạm Thư, trở thành tướng lĩnh quan trọng của nước Triệu giai đoạn cuối Chiến Quốc. Quan Văn Sung pha can gián Hứa Lịch thì được Triệu Vương bổ nhiệm làm quốc quý. Cùng năm, Tần quốc nhưng hầu Ngụy Nhiễm tiến cử khách khanh Triệu Bạt Tương cho Tôn Tương Vương, lệnh hắn xuất quân đánh Tề, với ý đồ chiếm 2 vùng Cương Thọ để mở rộng phong ấp của mình. Tuy nhiên, sự xuất hiện của một người đã thay đổi hành động quân sự này. Trịnh An Bình đã mang Phạm Thư đi trốn, đổi tên thành Trương Lộc. Tuy ông hoài bão lớn túc trí đam mưu, nhưng ở nước Ngụy chỉ có thể làm môn khách của trung đại phu Tu Giả. Lần đầu diện kiến Tần Vương, có một lần Phạm Thư theo Tu Giả đi xứ nước Tề. Vì ăn nói sắc bén nên được Tề Tương Vương Diễn Tư ban thưởng vàng và vật tư. Nói Tần quốc không có vua, chỉ có Thái hậu và Nhưng hầu, suýt chút nữa cướp đi tính mạng Phạm Thư. Sau khi về nước, tuyên Thái hậu và Nhưng hầu nắm giữ triều chính, vu khống Phạm Thư bán bí mật quốc gia cho nước Tề. Ngụy Tề nghe xong vô cùng giận dữ, liền hạ lệnh đánh đập Phạm Thư. Xương sườn của Phạm Thư vì thế bị đánh gãy, răng cũng bị đánh rụng mấy cái. Để giữ mạng, hắn đành giả chết, đề xuất chiến lược viễn giao cận công. Ngụy Tề vẫn chưa nguôi giận, lại cho khách khứa say rượu luân phiên tiểu tiện lên người hắn, để răn đe người khác. Phạm Thư không chịu nổi nhục nhã, hắn hứa hẹn với người canh gác rằng chỉ cần cứu hắn ra ngoài, nhất định sẽ hậu tải trong kim. Người canh gác nhân lúc Ngụy Tề say rượu, bèn xin hắn cho đem Phạm Thư và Chiếu Giáp vớt đi cùng nhau, giúp Tần làm suy yếu các nước lân cận. Phạm Thư may mắn thoát chết và gia tăng quốc lực bản thân, vội vã phái người tìm kiếm Phạm Thư. Nhưng lúc này người nước Ngụy là Trịnh An Bình đã mang Phạm Thư đi trốn, hơn nữa đổi tên thành Trương Lộc, nhân lúc sứ giả Vương thất Tần quốc sang xứ nước Ngụy. Đây là sự kiện viễn giao cận công đầu tiên. Vương Kê bí mật đưa hắn về Tần quốc, rồi tiến cử cho Tần Vương. Lần đầu tiên diện kiến Tần Vương, Thái tử Tần qua đời làm thay đổi cục diện kế vị. Hắn nói Tần quốc căn bản không có vua, chỉ có Thái hậu và Nhưng hầu mà thôi. Mà câu nói này lại gai trúng chỗ ngứa của Tần Chiêu Tương Vương. Lúc đó tuyên Thái hậu là mẹ của Tần Chiêu Tương Vương và cậu là Nhưng hầu Ngụy Nhiễm nắm giữ triều chính. Phạm Thư dần giành được lòng tin, thế nên Tần Chiêu Tương Vương vội vã khẩn khoản thỉnh giáo Phạm Thư. Phạm Thư ban đầu còn lo lắng muôn vàn, sau khi xác nhận Tần Vương thực tâm muốn thoát khỏi sự kiểm soát của ngoại thích, mới lỡ mật tiến ngôn. Phạm Thư ngày càng được Tần Vương thân thiết, đồng thời đề xuất với Tần Vương chiến lược viễn giao cận công làm dung chuyển cục diện chiến quốc. Phạm Thư cho rằng Tần quốc muốn mở rộng lãnh thổ, tăng cường thực lực hiệu quả, nên áp dụng chiến lược xoa dịu, lôi kéo, kết giao với các nước như Yên, Triệu, Sở vốn tạm thời chưa thể với tới, để họ giữ trung lập, tránh gây thủ chỗ quán quá nhiều, đồng thời tập trung lực lượng tiến hành tấn công quân sự đối với Hàn, Ngụy sát sườn. Nhưng hầu đi sứ không báo cáo, các quân khác tung hoành ngang ngược,
quốc gia như thế sớm muộn sẽ diệt vong. Lời này thức tỉnh Tần Chiêu Tương Vương, cho phép hắn tham mưu quân sự. Sự bi cực của Phạm Thư là hình ảnh thu nhỏ của giai cấp đấu tranh sinh tồn giữa các nước thời chiến quốc, trục xuất Nhưng Hầu và các quân khỏi Hàm Đan, mà còn báo hiệu Tần quốc sắp đón nhận một đợt xáo trộn quyền lực và nâng cấp chiến lược. Chiến lược Viễn Giao Cận Công này đã chỉ rõ phương hướng chiến lược rõ ràng, quyền lực Tần Vương tăng mạnh, giúp Tần quốc tiến bước nhịp nhàng trong các cuộc chiến tranh đối ngoại. Tuy nhiên, hành động của Phạm Thư và gia tăng quốc lực bản thân, năm Chu Noãn Vương thứ 48, trưởng tử của Tần Vương là Thái tử qua đời. Sự ra đi sớm của ông đã trực tiếp làm thay đổi cục diện kế vị của Tần quốc. Chiêu Tương Vương sau đó lập con thứ là An Quốc Quân làm thái tử. Hành động này lại gián tiếp ảnh hưởng đến vận mệnh của một nhân vật then chốt khác. Động cơ cá nhân của hắn không thuần túy. Danh dị nhân lúc này đang làm con tin ở nước Triệu. Quý đạo cuộc đời ông ta chẳng mấy chốc cũng sẽ thay đổi vì sự xuất hiện của một thương nhân. 3 năm này là thời kỳ chuyển giao chiến lược của Tần quốc. Ngụy Vương phái tu giả đi sứ Tần quốc. Viễn Giao Cận Công bắt đầu thay thế chiến lược mở rộng của Nhưng Hầu. Năm Chu Noãn Vương thứ 49, tu giả kinh ngạc vì hắn chưa chết. Phạm Thư nhờ sự thành công của chiến lược Viễn Giao Cận Công mà ngày càng được Tần Vương thân thiết. Phạm Thư liệt kê 3 tội lớn của tu giả, nhưng vì tình cũ nên tha chết. Bắt hắn về chém đầu Ngụy Tề đem tới. Hắn viện dân vụ ám mạnh thường quân quý tộc nước Tề, nhân cơ hội kịch liệt trách mắng hành vi chuyên quyền của Tuyên Thái hậu và Nhưng Hầu. Hắn cho rằng vua chân chính phải là người nắm giữ quốc gia, quyết định lợi hại, chủ tài sinh sát đại quyền. Nay Tuyên Thái hậu tự ý chuyên quyền, Nhưng Hầu đi sứ không báo cáo. Hoa Dương quân, Kính Dương quân, Cao Lăng quân tung hoành ngang ngược. Quốc gia như thế sớm muộn gì cũng bước vào vết xe đổ diệt vong. Triệu Quốc Hiếu thành vương tuổi còn nhỏ. Nay sau đó, Tần Chiêu Tương Vương hạ lệnh phế truất Tuyên Thái hậu, đem Nhưng Hầu, Ngụy Nhiễm, Cao Lăng quân, Hoa Dương quân, Kính Dương quân trục xuất khỏi Hàm Đan. Đồng thời bổ nhiệm Phạm Thư làm thừa tướng, phong ứng hầu. Năm sau, Tuyên Thái hậu qua đời, Nhưng Hầu bị trục xuất đến Đào Ấp. An Quốc quân được lập làm thái tử Tần quốc. Tả sứ Xúc Long hiến kế gỡ bế tắc, đã chấm dứt hoàn toàn cục diện ngoại thích chuyên quyền của Tần quốc, rồi trò chuyện về tình yêu con út. Dẫn ra đạo lý cha mẹ yêu con thì phải tính lâu dài. Tuy nhiên, một loạt hành động của Phạm Thư, lúc đi cầu khấn nó đừng quay về, nhưng tư tâm cá nhân của hắn cũng rất nặng. Nhưng Hầu, Ngụy Nhiễm với tư cách là quyền thần cốt lõi, chấp gần 40 năm thời kỳ Tần Chiêu Tương Vương, vai trò lịch sử tuyệt đối ấy không phải chuyên quyền lỡ nước, nhưng không cho nó lập công cho nước Triệu. Ông ta tuy có khuyết điểm chuyên quyền, tham lam, nhưng cống hiến thực tế của ông đối với sự quật khởi của Tần quốc là vô cùng hiển hách, đặc biệt là về phương diện mở rộng lãnh thổ, xây dựng hệ thống quân sự và trọng dụng nhân tài. Có thể coi là một trong những lực đẩy then chốt giúp Tần thống nhất thiên hạ. Tỷ như thiên tài quân sự Bạch Khởi được hậu thế xưng tụng là đứng đầu 4 danh tướng thời chiến quốc, chính là do Ngụy Nhiễm phát hiện và cất nhắc trọng dụng. Còn về phần Phạm Thư, về mặt chủ quan thoạt nhìn làm mưu cho trung kỳ nước Tần, nhưng bản chất hắn chỉ là để thỏa mãn tư tâm cá nhân, mà nhân cơ hội thay thế Ngụy Nhiễm nên mới cố ý phóng đại khuyết điểm của ông ta, và hành vi của Phạm Thư giai đoạn sau đều đã minh chứng cho điều này. Tuy động cơ cá nhân của hắn không thuần túy, nhưng chiến lược hắn đưa ra đã cung cấp chất xúc tác cho việc Tần thống nhất. Còn khuyết điểm của hắn nhiều hơn là tác dụng phụ trong tranh giành quyền lực, không làm thay đổi đại hướng lịch sử. Đúng như học giả Cận Đại Tiền Mục đã nói, công của Phạm Thư là định sách Viễn Giao Cận Công cho Tần. Chiến lược này thực thi thì Tần chế định thiên hạ đã thành địch cục. Thêm nữa, trong năm này, Ngụy Vương phái tu giả đi sứ Tần quốc. Phạm Thư biết lão bằng hữu không quản đường xa đến đây, nên cố tình mặc áo rách để gặp tu giả. Tu giả kinh ngạc vì hắn chưa chết, bèn tặng cho hắn một chiếc áo lụa. Phạm Thư sau đó dẫn tu giả đến phủ thừa tướng. Tu giả lúc này mới biết người mang tên chưa trước mắt chính là Phạm Thư. Sợ đến mức quỳ rạp tạ tội, Phạm Thư nhân đó liệt kê 3 tội lớn của tu giả. Nhưng vì thấy hắn tặng áo lụa vẫn còn chút tình cũ, nên tha chết cho hắn, chỉ bắt hắn về nước mang lời nhắn nhanh chóng chém đầu Ngụy Tề đem tới, bằng không sẽ tàn sát thành đài. Ngụy Tề hay tin bị bức phải trốn sang nước Triệu, ẩn náu trong nhà Bình Nguyên quân Triệu Thắng. Điều này đã chôn xuống ngòi nổ cho việc Tần quốc giam giữ Bình Nguyên quân sau này. Cùng lúc trong năm này, Triệu Huệ Văn Vương qua đời, con trai là Hiếu Thành Vương lên ngôi, Bình Nguyên quân Triệu Thắng nhậm chức tướng quốc. Vào thời điểm quyền lực nước Triệu thay đổi, Tần quốc cũng đã mài dao sồn sột với họ. Năm Chu Noãn Vương thứ 50, Tần quốc xuất binh đánh Triệu, lần lượt chiếm 3 thành trì. Lúc này Triệu quốc Hiếu Thành Vương tuổi còn nhỏ, do Triệu Thái hậu nắm quyền, nước Triệu đành phải cầu cứu nước Tề. Tề quốc nhân đó đưa ra điều kiện phải lấy Trường An quân con trai Triệu Vương sang Tề làm con tin mới cứu. Đối với cách làm của Tề quốc, Triệu Thái hậu khi đó cực lực phản đối, thậm chí còn nói: ai có dám nhắc chuyện bắt Trường An quân làm con tin, ta nhổ đầy vào mặt kẻ đó. Trước tình hình này,
Tả sứ nước Triệu là Xúc Long đã hiến kế khéo léo gỡ bỏ cục diện bế tắc. Ông trước hết dùng danh nghĩa quan tâm sức khỏe Thái hậu để làm dịu bầu không khí, rồi trò chuyện về tình yêu thương dành cho con út của mình. Từ đó dần ra đạo lý cha mẹ yêu con cái thì phải tính toán lâu dài cho chúng. Xúc Long nói: Thái hậu nài tiên con cái là Yên hậu, xuất giá thì khóc lóc không nỡ rời xa, nhưng lúc đi lại cầu khấn nó đừng bao giờ quay về, thực chất là mong nó ở yên quốc con cháu đời đời làm vua. Nhưng đối với Trường An Quân, nài ban cho nó bổng lộc cao quý, nhưng lại không cho nó lập công cho nước Triệu. Một khi nó mất đi chỗ dựa là ngài, thì nó dựa vào đâu mà đứng vững ở nước Triệu? Triệu Thái hậu bừng tỉnh đại ngộ, lập tức phái Trường An Quân sang Tề làm con tin. Tề quốc mới chịu xuất binh cứu Triệu. Quân Tần buộc phải rút lui. Sự kiện này chính là điển tích nổi tiếng Xúc Long thuyết Triệu Thái hậu năm Chu Noãn Vương thứ 51. Bạch khởi nước Tần xuất binh đánh Hàn, chiếm 9 thành, chém đầu 5 vạn người. Tài quốc biết ơn Tần quốc, từ đó làm sâu sắc thêm quan hệ đồng minh giữa hai nước. Nếu ở lại Tần quốc cũng chỉ là người bình thường, nếu sở lập vua khác chắc chắn sẽ không phụng sự Tần. Tần có thể mất đi một đồng minh. Đây không phải sách lược Bình Mẫn. Phạm Thư chuyển lời này cho Tần Vương, nhưng Tần Vương không đồng ý, bảo thầy thái tử sang thăm bệ Sở Vương trước, rồi về sau mới bàn tiếp chuyện này. Hoàng Hác không còn cách nào, đành nhân cơ hội này giả trang thái tử thành phu xe của sứ giả nước Sở để trốn khỏi Tần quốc, còn mình ở lại lấy cái chết tạ tội. Tần Vương biết chuyện Hoàng Hác làm, vốn định giết hắn, nhưng Phạm Thư khuyên Tần Vương rằng Hoàng Hác xả thân bảo vệ chủ, nhưng Phạm Thư thì khuyên can vua Tần chỉ bằng thả hắn để kết giao Sở quốc. Tần Vương cuối cùng nghe theo kiến nghị của Phạm Thư. 3 tháng sau khi Hoàng Hác về nước, Sở Khỉ Tương Vương qua đời, Thái tử Giát Vương liên lạc Thượng Đảng và Hàn bị cắt đứt. Quân thủ Thượng Đảng là Phùng Đình bèn bàn bạc với bách tính mưu đồ quy thuận nước Triệu. Phùng Đình cho rằng Thượng Đảng mất liên lạc với Hàn, Hàn không thể phái binh cứu viện, chỉ bằng dâng Thượng Đảng cho Triệu thay vì để Tần chiếm. Nếu nước Triệu tiếp nhận, Tần quốc sẽ giận lấy sang Triệu mà xuất binh đại quy mô. Triệu và Hàn sẽ liên minh chống Tần. Dưới sự chỉ đạo chiến lược này, Phùng Đình phái sứ giả sang xứ nước Triệu. 17 thành Thượng Đảng nguyện quy thuận Triệu. Đối với kế mượn đao giết người của Phùng Ninh, Bình Dương quân Triệu báo kiên định phản đối. Ông kịch liệt khuyên Triệu Vương không thể cả tin, đừng có nhặt hạt vừng mà đánh mất dưa hấu. Triệu Vương tham khảo ý kiến Bình Nguyên quân. Triệu Thắng thỉnh cầu tiếp nhận. Xuất Triệu quân chưa chắc chiếm nổi một thành, nay không tốn binh tốt đã chiếm 17 thành. Đây là sức hút không nhỏ. Triệu Vương cuối cùng tiếp nạp ý kiến của Triệu Thắng, đồng thời phái ông ta đi tiếp nhận đất đai, sắc phong Phùng Đình làm Hoa Dương quân, quyền lệnh dưới quyền Lam Hầu. Bách tính được thăng 3 bậc tước vị. Tuy nhiên Phùng Đình lúc này lại khóc lóc nói không thể bán đất cầu vinh, từ chối tiếp kiến sứ giả Triệu. Mặc dù vậy, hành động này của nước Triệu đã trực tiếp chọc giận Tần quốc, từ chối tiếp kiến sứ giả Triệu. Dù vậy, tung tin đồn khắp đất Triệu, quân Tần sợ Triệu Quát cầm quân, và tin đồn Liêm Pha sắp đầu hàng. Vua Triệu vốn bất mãn với Liêm Pha, nghe tin đồn xong, không màng lặn tương như cá năn, bổ nhiệm Triệu Quát thay Liêm Pha làm tướng. Triệu Quát là con Triệu Sa, từ nhỏ học binh pháp, tự cho mình vô địch thiên hạ. Triệu Sa vì thế rất lo cho việc nó cầm quân. Ông cho rằng cầm quân đánh trận là việc sinh tử, nhưng chỉ biết nói sung trên giấy. Vua Triệu dùng làm tướng, ắt sẽ hủy hoại quân Triệu. Mẹ Triệu Quát cũng rất lo lắng cho việc nó ra trận, bèn viết thư xin gặp vua Triệu. Bà cho rằng dù Triệu Sa và Triệu Quát là cha con, tính cách hai người khác biệt. Triệu Sa làm tướng, ân uy đều dùng, đối xử tốt với thuộc hạ, không cướp công. Nhưng Triệu Quát vừa làm tướng đã ra vẻ, lính không dám ngước nhìn nó, công lao cũng bị nó thu hết. Bà mong vua Triệu đừng dễ dàng dùng Triệu Quát làm tướng. Trên chiến trường, hăng bại là thường, nhưng với nước Triệu, chưa ra trận đã bị cha mẹ đánh giá như vậy, thực sự hiếm thấy. Vua Triệu vẫn cố dùng Triệu Quát làm tướng, gieo mầm cho thất bại thảm hại của Triệu. Mẹ Triệu Quát thấy can không được, đành xin vua Triệu, nếu nó không xứng trước, xin đừng liên lụy nhà. Vua Triệu đồng ý. Vua Tần nghe tin vua Triệu mắc kế, âm thầm bổ nhiệm Bạch Khởi làm thượng tướng, Vương Hà làm phó tướng, nhưng lệnh ai tiết lộ thì chém. Một trận chiến thay đổi vận mệnh Triệu quốc từ đây mở màn. Triệu Quát. Bạch Khởi sai 25.000 tinh binh thọc sâu phía sau quân Triệu, cắt đứt liên lạc đại doanh Trường Bình. Sau đó, Bạch Khởi lại sai 5.000 kỵ binh chen vào giữa tiên phong và chủ lực Triệu, chia quân Triệu làm hai.
khiến đầu đuôi không thể cứu nhau. Triệu Quát đuổi đến trước công sự Tần, thầy khâu phá, phía sau cũng bị quân Tần cắt đứt, mới biết mình mắc kế, đành phải lui quân. Nhưng lúc này quân Tần đã bao vây chặt. Trong thung lũng Trường Bình, quân Triệu bị vây 46 ngày, lương thực cạn kiệt, trong quân thậm chí có cảnh người ăn thịt người. Triệu Quát nhiều lần phá vây, nhưng đều bị quân Tần đánh lui. Bất đắc dĩ, Triệu Quát dẫn tinh nhuệ phá vây, nhưng bị quân Tần bắn chết. Chủ soái quân Triệu bị giết, hệ thống chỉ huy sụp đổ này, 40 vạn quân Triệu buộc phải đầu hàng. Sau khi quân Triệu đầu hàng để uy hiếp Triệu, chỉ một trận này, Triệu Quốc tổn hại nguyên khí. Triệu, nước duy nhất ở phương Đông chống Tần, từ đây suy yếu, thế thống nhất đã định. Trận Trường Bình là trận lớn nhất thời chiến quốc, cũng là trận thảm khốc nhất. Quân Tần chôn sống 40 vạn lính Triệu, lập kỷ lục giết người một trận thời lại. Nhưng quân Tần trận này cũng tổn thất nặng. Sai lầm của Triệu là thay tướng giữa trận, dùng Triệu quá thiếu thực chiến, thầy liêm pha thảo phòng thủ. Tần dùng mưu lược Bạch Khởi và phản gián kế, đánh trúng điểm điếu Triệu, tạo nên trận chiến kinh điển định thiên hạ. Bài học nói sung trên giấy của Triệu Quát từ đó lưu truyền. Năm thứ 56 đời Chu Noãn Vương, nay sau trận Trường Bình, Bạch Khởi định thừa thắng đánh Hàm Đan, nhưng Hàn, Ngụy lo Tần diệt Triệu xong sẽ quay sang, bèn sai Tô Đại du thuyết Phạm Thư. Tô Đại nhân đó khơi mâu thuẫn giữa Bạch Khởi và Phạm Thư. Vốn Phạm Thư rất coi trọng địa vị của mình, nên rất sợ Bạch Khởi diệt Triệu xong công cao, rồi uy hiếp địa vị của mình ở Tần. Vì thế ông can vua Tần ngừng đánh Triệu, cho quân sĩ tạm nghỉ, chấp nhận yêu cầu cắt đứt giảng hòa của Hàn, Triệu. Vua Tần tin Phạm Thư, nghe theo lời ông. Cuối cùng Tần Triệu giảng hòa bãi bình. Bạch Khởi buộc phải dừng kế hoạch đánh Hàm Đan. Cách làm của Phạm Thư đắc tội Bạch Khởi. Hai người từ đó kết toán. Trong nội bộ Triệu, vua Triệu định sai sứ các 6 huyệt ký ước với Tần. Đại thần Ngu Khanh lúc này phản đối việc cắt đứt giảng hòa. Ông cho rằng quân Tần đánh lâu đã mệt, nhưng Triệu lại dâng đất chưa mất cho chúng. Thế khác nào gián tiếp giúp Tần suy yếu mình. Đợi sang năm quân Tần nghỉ xong, bắt sẽ lại đánh Triệu. Ông chủ trương dâng 6 thành cho Tề Đan phủ Tần, để thành liên minh Tề Triệu cùng đánh Tần. Sách lược Ngu Khanh chủ động lấy công làm thủ, cốt lõi là dùng ngoại giao liên minh phá áp lực Tần. Triệu tuy mất 6 thành cho Tề, nhưng có thể liên thủ Tề buộc Tần nhượng bộ, thậm chí có thể khiến Tần chủ động cầu hòa. Việc này cho thiên hạ thấy Triệu không phải cừu non chờ chết, mà có thể liên kết cường quốc chống Tần, giành được sự kính trọng của Hàn, Ngụy, tạo thế Triệu, Tề, Hàn, Ngụy liên hợp chống Tần, một quốc kết thân ba nước, biến yếu thành mai. Lâu Hoán đưa ý kiến khác với vua Triệu, chủ trương Triệu nên thỏa hiệp tránh họa, sớm giảng hòa với Tần để ổn định cục diện. Ông cho rằng nếu Triệu không hòa với Tần, chư hầu sẽ cho Triệu yếu. Mâu thuẫn Tần Triệu khó giải, chư hầu có thể nhân cơ hội liên kết Tần chia cắt. Triệu cắt đứt cầu hòa, có thể khiến chư hầu lầm tưởng Tần Triệu hòa, tránh Triệu rơi vào đường cùng bị quần công. Chủ trương của hai người đều có lý, nhưng có khác biệt về bản chất. Cắt đứt cầu hòa là tránh họa ngắn hạn, nhưng tỏ yếu với Tần, khiến Triệu rơi vào vòng luẩn quẩn cắt đứt dài hạn. Không thể xóa bỏ lòng tham chư hầu. Liên minh kháng Tần là phá cục dài hạn, dùng ngoại giao thay đổi tương quan lực lượng, đưa Triệu từ thế yếu đơn độc chống Tần, chuyển thành thế đa quốc kháng Tần, vừa tránh thỏa hiệp với Tần, tái tạo địa vị quốc tế của Triệu. Việc này làm gay gắt mâu thuẫn Tần Triệu, khiến xung đột càng thêm khốc liệt. Xét theo lò hợp tung thời chiến quốc, sách lược Ngu Khanh chủ động hơn. Quy tắc sinh tồn thời chiến quốc không phải cá lớn nuốt cá bé, mà là dùng liên minh và đấu trí để cân bằng. Vua Triệu suy nghĩ nhiều lần, nghe theo lời Ngu Khanh, và sai ông làm sứ giả mang 6 thành sang Tề. Chưa kịp về Triệu, Tần đã sai sứ sang Triệu cầu hòa. Kế của Ngu Khanh chắc chắn thành công. Vua Triệu phong cho ông 1 thành. Còn Lâu Hoán nghe tin nhanh chóng trốn khỏi Triệu. Ngoại giao thành công của Ngu Khanh chắc chắn cũng chứng minh thời chiến quốc, quy luật ngoại giao và mở rộng cốt lực.
Nước yếu vẫn có thể ngoại giao, quan trọng là mượn lực chính xác. Phá vỡ bế tắc. Nhưng dù vậy, lúc này chư hầu Trung Nguyên vẫn giữ thái độ chờ xem với Tần Triệu. Khi Tần đánh Triệu, vua Ngụy từng hỏi ý kiến đại phu trong nước. Mọi người nói Tần thắng Triệu có lợi cho Ngụy. Lý do là nếu Tần thắng Triệu, chưa chắc đã thần phục Tần. Nếu Tần không thắng, có thể nhân lúc mệt mỏi mà đánh. Khổng Vân phản bác chỉ ra, Tần từ hiếu công đến nay, đánh trận ít khi thua, dùng lương tướng, không có chỗ mệt mỏi để lợi dụng. Đại phu nói nhục nước láng giềng là phúc nước mình. Tử Thuận nhấn mạnh, Tần tham lam, thắng Triệu xong ắt cầu lợi khác. Ngụy e gặp hòa bình. Ông ví như chim én làm tổ dưới mái hiên, lửa cháy mà không biết lửa sắp đến. Nói do môi hở răng lẹ, vua Triệu tì hơi. Phản bác của Khổng Vân là phán đoán chính xác. Bạch gia thời cuối chiến quốc, quy tắc sinh tồn dưới áp lực Tần. Không có họa láng giềng vĩnh viễn, chỉ có khủng hoảng sinh tồn chung. Bỏ qua tính liên quan này, cuối cùng sẽ thành vật hy sinh cho mở rộng của cương quốc. Nên thái độ chờ xem của các nước lúc đó cũng khiến tình cảnh Triệu càng khó khăn. Cùng năm, vua Tần để báo thù cho Phạm Thư, biết Ngụy Tề ở chỗ Bình Nguyên quân Triệu thắng, bèn lừa Bình Nguyên quân vào Tần rồi giam, để uy hiếp vua Triệu giao đầu Hán, không thả Bình Nguyên quân ra. Ngụy Tề đường cùng, đành chạy đến chỗ Ngũ Khanh. Ngũ Khanh lập tức bỏ tướng vì, đưa hắn trốn sang Ngụy và định qua Tín Lăng quân Ngụy Vô Kỵ sang Sở. Tín Lăng quân do dự, không muốn gặp. Ngụy Tề vì thế uất ức tự sát. Sau đó, vua Triệu đưa đầu Ngụy Tề cho vua Tần. Bình Nguyên quân Triệu thắng mới được thả về Triệu. Năm thứ 57 đời Chu Noãn Vương, tướng Tần là Vương Lăng đánh Hàm Đan, nhưng gặp thất bại. Vua Tần dùng Bạch Khởi thay Vương Lăng làm tướng, nhưng Phạm Thư phá kế đánh Triệu của ông, nên ông bất mãn và cho rằng quân Tần sau trận Trường Bình đã chết quá nửa. Nay trong nước trống rỗng, nếu lúc này Tần cố đánh Hàm Đan, ắt sẽ khiến chư hầu khác đến cứu. Quân Tần đánh Triệu không nhiều phần thắng, bèn từ chối nhận lệnh. Sau đó, dù vua Tần đích thân ra lệnh, hay Phạm Thư chủ động khuyên, Bạch Khởi vẫn không lay chuyển quan điểm, từ chối xuất trình. Vua Tần đổi sang Vương Hà thay Vương Lăng. Việc này để lại tiếng xấu cho Bạch Khởi, gieo mầm cho số phận sau này. Cùng lúc, khi Hàm Đan nguy cấp, vua Triệu gấp rút sai Bình Nguyên quân Triệu thắng sang Sở cầu viện. Vì thế, Bình Nguyên quân định chọn 20 người trong môn khách, có dung có mưu đi cùng, nhưng chỉ miễn cưỡng gom đủ 19 người. Bình Nguyên quân lo ắng, Mao Toại chủ động tự tiến cử, xin gia nhập sứ đoàn. Bình Nguyên quân cho rằng Mao Toại ở dưới cửa ông 3 năm vẫn tầm thường, mong mong ở lại. Nhưng Mao Toại kiên quyết nói, chỉ cần được trọng dụng, ông nhất định sẽ lộ tài năng. Bình Nguyên quân thấy lời nói quả quyết, bèn phán lệ cho ông gia nhập sứ đoàn. Đến Sở xong, Bình Nguyên quân bàn với vua Sở về hợp tung, nhưng mãi không ra kết quả. Lúc này Mao Toại chủ động bước lên, uy hiếp và chất vấn vua Sở trước mọi người và phân tích lợi hại của hợp tung Triệu Sở theo tình hình. Tướng Tần Bạch Khởi từng phá kinh đô Sở, đốt Di Lăng, làm nhục Tiên Vương Sở. Mối thù này không đội trời chung. Hợp tung kháng Tần không chỉ vì Triệu, mà còn vì Sở. Vua Sở bị khí thế Mao Toại chấn động, lại bị lý lẽ thuyết phục, liền đồng ý kết minh với Triệu. Vua biên sát huyết thể, và quyết định sai Xuân Thân quân Hoàng Yết xuất quân cứu Triệu. Bình Nguyên quân bị tài hùng biện của Mao Toại khuất phục, từ đó coi Mao Toại là thượng khách. Đây là điển cố Mao Toại tự tiến cử. Câu chuyện Mao Toại tự tiến cử cũng dạy người đời sau, tài năng không chỉ ở chỗ có, mà còn ở chỗ dám đứng ra vào thời khắc then chốt, tung hành động chứng minh giá trị mình. Cùng năm, vua Ngụy sai Tấn Bỉ cứu Triệu, nhưng bị vua Tần uy hiếp. Vua Ngụy lệnh Tấn Bỉ đóng quân, đứng nhìn không tiến. Vua Ngụy sai Tân Viên Diễn bí mật vào Hàm Đan, qua Bình Nguyên quân khuyên vua Triệu cùng tôn vua Tần làm đế, đổi lấy quân Tần rút lui. Người Tề là Lỗ Trọng Niên lúc này tình cờ ở Hàm Đan. Ông nghe chuyện này, bèn nổi giận mắng Tân Viên Diễn. Ông nói thẳng Tần là nước vô lễ, thích giết chóc. Lòng tham của nó vô đáy, tôn đế, căn bản không thể thỏa mãn dã tâm. Dù vua Tần xưng đế xong, vua Ngụy sẽ thành chư hầu thời trụ vương, chịu những cực hình như vậy. Tân Viên Diễn là tướng Ngụy, cũng biết Ngụy và Triệu mối hở răng lạnh. Lời mắng của Lỗ Trọng Niên khiến hắn tỉnh ra. Tôn Tần làm đế là uống rượu độc,
Chỉ có Kháng Tần mới tự bảo toàn. Hắn bị Lỗ Trọng Liên thuyết phục, không dám nhắc chuyện Đế Tần nữa. Sự kiện này trở thành tầng lớp thời chiến quốc, dùng ngôn luận ảnh hưởng thời cuộc, thể hiện tinh thần nghĩa không làm Đế Tần. Nhưng lúc này xu thế Tần thống nhất 6 nước đã rõ. Chư hầu hoặc thần phục Tần, hoặc hợp tung kháng Tần. Lương được. Ngoài ra, thấy vua Ngụy giữ thái độ chờ xem, phía Triệu cũng vô cùng sốt ruột. Bính Nguyên quân Triệu Thắng chủ động nhờ anh rể mình, Tín Lăng quân Ngụy Vô Kỵ, khuyên vua Ngụy lệnh tấn bỉ cứu Triệu. Sau khi khuyên Ngụy xuất binh không được, Tín Lăng quân Ngụy Vô Kỵ đích thân dẫn hơn trăm môn khách sang Triệu, quyết chết chiến với Tần. Nhưng lúc này môn khách hầu danh của Ngụy Vô Kỵ lại cố tình lạnh nhạt kích công. Ngụy Vô Kỵ vì thế không hiểu. Sau khi đi lại quay về chất vấn hầu doanh. Hầu doanh dâng kế trộm phù tiết loạt binh quyền. Ông khuyên Ngụy Vô Kỵ tìm đến phi tần được vua Ngụy sủng là Như Cơ, vì Vô Kỵ từng có ơn với Như Cơ, đoán Như Cơ có thể giúp Ngụy Vô Kỵ ăn trộm binh phù trong phòng ngủ vua Ngụy. Hầu doanh tiến cử lực sĩ Chu Hải phụ trợ. Ngụy Vô Kỵ đã bị cấm, nếu Tân Bỉ không giao quyền thì giết thẳng. Với sự giúp đỡ của Như Cơ, Ngụy Vô Kỵ lấy được binh phù. Đến Nghiệp Thành, Tân Bỉ quả nhiên nghi ngờ binh phù. Trong khoảnh khắc, Chu Hải rút ra cái búa sắt 40 cân, một nhát giết chết Tấn Bỉ. Ngụy Vô Kỵ thành công tiếp quản quân đội. Sau đó Ngụy Vô Kỵ chỉnh biên quân đội, đích thân chọn 8 vạn tinh binh đến Hàm Đan, cùng quân Sở đến hợp lực phản công quân Tần. Tín Lăng quân trộm phù tiết cứu Triệu là đỉnh cao tinh thần hiệp nghĩa. Sự giúp đỡ của Hầu Doanh và Chu Hải thể hiện phong thái kẻ sĩ chết vì tri kỷ. Sự hình thành liên quân chư hầu khiến thế Tần đánh Triệu bắt đầu đảo ngược. Trướng Tần Vương Hà vây Hàm Đan lâu ngày, nhưng vẫn không hạ được. Quân Tần thua liên tiếp. Tin thất bại ở Hàm Đan truyền về Hàm Dương. Tần Triều Tương Vương ép Bạch Khởi xuất trình. Bạch Khởi vẫn giữ ý kiến, thậm chí nói thẳng, lúc đầu vua không nghe lời ta, nay quả nhiên thua. Câu này của Bạch Khởi không chỉ phủ định quyết sách của vua Tần, làm nổi bật tính dự kiến của mình, nhưng trong mắt Tần Triều Tương Vương, kháng lệnh là thách thức quyền vua, lại vui mừng khi quân Tần gặp khó, dao động lòng quân. Điều này chọc giận Tần Triều Tương Vương. Năm thứ 58 đời Chu Noãn Vương, Triều Tương Vương tước vị Bạch Khởi, giáng làm lính thường, đẩy ra mơ gấp. Bạch Khởi bị bệnh nặng chưa đi ngay, vẫn ở lại Hàm Dương. Vua Tần không khách khí với ông, cưỡng chế đưa Bạch Khởi rời Hàm Dương. Đến nốc ấp không lâu, quân Tần trong trận Hàm Đan lại thua liên tiếp. Tần Triều Tương Vương trút giận lên Bạch Khởi, ban cho Bạch Khởi một thanh kiếm, bắt ông tự sát. Bạch Khởi cầm kiếm ngửa mặt than dài, phẫn nộ bất bình, vừa hô mình có tội gì, vừa than chôn sống 40 vạn quân Triệu đáng chết. Từ đây, một chiến thần thế hệ lặng lẽ kết thúc. Sau khi ông chết, người Tần tiếc cho ông, dân làng đều cúng thế ông. Kết cục Bạch Khởi là điển hình chim hết cung cớt, thỏa chết cho nấu thời chiến quốc, cũng phản ánh bi kịch của danh tướng cổ đại dưới quyền chuyên chế. Việc này không thay đổi thất bại của quân Tần. Liên quân chư hầu dưới sự dẫn dắt của Ngụy Vô Kỵ đại bại quân Tần dưới thành Hàm Đan. Tướng Tần Vương Hà chạy thoát, Trịnh An Bình bị vây, suốt 2 vạn người hàng Triệu rời vây Hàm Đan xong. Ngụy Vô Kỵ vì giết tướng nên không dám về Ngụy, chọn ở lại Triệu và sai tướng khác xuất quân về Ngụy. Thắng lợi trận Hàm Đan đánh dấu thành công của hợp tung kháng Tần. Tín Lăng quân thành thần tượng 6 nước. Ngoài ra, Lã Bất Vi năm nay cũng tích cực mưu cho một người về Tần. Dị nhân là cháu Tần Triều Tương Vương. Vì mẹ là Hà Cơ không được ăn quốc quân sủng, dị nhân bị phái sang Triệu làm con tin. Lúc đó Tần Triệu giao chiến liên miên, dị nhân ở Triệu tình cảnh khó khăn, uất ức không đắc chí, lúc nào cũng đối mặt nghi kỵ và uy hiếp của người Triệu, là công tử ít nổi bật nhất của Tần. Nhưng thương nhân lớn Lã Bất Vi gặp dị nhân ở Hàm Đan, nhạy bén nhận ra giá trị của hắn, quả quyết nói hàng hiếm có thể tích, bèn chủ động kết giao dị nhân và đầu tư chính trị cho hắn, đề xuất giúp hắn thành người thừa kế thái tử Tần. Lã Bất Vi là thương nhân, nhưng độ nhạy chính trị rất cao, cho dị nhân 500 vàng để hắn có tiền kết giao tân khách, nâng cao danh tiếng. Sau đó Lã Bất Vi mang 500 vàng vào Tần, tìm chị của Hoa Dương phu nhân, dâng bảo vật cho Hoa Dương phu nhân và thuyết phục bà nhận dị nhân làm con nuôi. Lúc đó Hoa Dương phu nhân không còn, khi tuổi già sắc tàn, lo sau này mất sủng không nơi nương tựa.
bèn nghe lời Lã Bất Vì, thổi gió bên gối với An Quốc Quần. An Quốc Quần và Hoa Dương phu nhân khắc phù làm thể, lập dị nhân làm người thừa kế và mời Lã Bất Vi phụ tá dị nhân. Lã Bất Vi cưới người con gái xinh đẹp ở Hàm Đan, tên là Triệu Cơ. Lã Bất Vi sống chung với cô và biết Triệu Cơ đã mang thai. Lã Bất Vi uống rượu với dị nhân. Lã Bất Vi cố tình cho Triệu Cơ ra mắt. Dị nhân thấy Triệu Cơ tuyệt đẹp, xin Lã Bất Vi tặng nàng cho mình. Lã Bất Vi giả vờ rất giận, nhưng không lâu sau dâng Triệu Cơ cho dị nhân. Triệu Cơ mang thai 1 năm, sinh con trai tên Doanh Chính. Dị nhân bèn lập Triệu Cơ làm phu nhân. Khi quân Tần vây Hàm Đan, người Triệu định giết dị nhân. Lã Bất Vi dùng 600 vàng mua chuộc lính canh, đưa dị nhân trốn đến doanh trại Tần, cuối cùng về được Tần. Sau đó dị nhân theo lời Lã Bất Vi, mặc đồ Sở bái kiến Hoa Dương phu nhân. Hoa Dương phu nhân đổi tên người đó là Tử Sở. Về bản chất, dị nhân cuối cùng thành người thừa kế Tần, là vụ đầu cơ chính trị tinh vi cuối chiến quốc, là hiện thân dã tâm của Lã Bất Vi. Dùng nhiều vàng nâng đỡ Tử Sở, hối lộ thuyết phục Hoa Dương phu nhân, dùng nghĩ sắt làm mồi, lấy huyết mạch làm ám chuyến, buộc vận mệnh cá nhân với vương quyền Tần. Có thể nói là nước cờ kịch tính nhất trong cuộc chơi quyền lực thời chiến quốc. Năm thứ 49 đời Chu Noãn Vương, Tần lấy Cừu làm tướng xuất quân đánh Hàn. Qua Dương Thành, Phù Thử, chém 4 vạn đầu. Sau đó lại tiếp tục đánh Triệu, đoạt hơn 20 huyện, chém đầu 9 vạn. Lúc này, sự bành trướng của nhà Tần đã chuyển từ gặm nhấm chư hầu sang áp sát nhà Chu. Điều này dĩ nhiên khiến Chu Noãn Vương vô cùng hoảng sợ. Dương Thành là chỉ còn vùng đất eo hẹp quanh Lạc Dương, nhưng vẫn giữ danh phận thiên tử. Nhà Tần lớn mạnh khiến Chu Noãn Vương nhận ra, nếu quanh tay đứng nhìn Tần diệt Hàn, Triệu, nhà Chu sẽ là mục tiêu tiếp theo. Chu Noãn Vương quyết kiểm soát thiên hạ. Việc thống nhất 6 nước cũng chỉ còn là vấn đề thời gian. 17 năm từ năm thứ 43 đến năm thứ 59 của Chu Noãn Vương là bước ngoặt thời chiến quốc. Về quân sự, muốn đấu với Tần, Triệu quốc tạm né uy phong Tần, trận Trường Mình, Tần diệt chủ lực Triệu, khiến chư hầu hợp tung. Quân Tần dẫu có thắng bại, nhưng xu thế suy yếu chung của 6 nước đã không thể đảo ngược. Về chính trị, nhà Tần thông qua chiến lược viễn giao cận công và cải cách tập quyền của Phạm Thư đã củng cố thành quả bành trướng. 6 nước lại bỏ lỡ cơ hội do mâu thuẫn. Tín Lăng, Bình Nguyên quân dù dốc sức chống đỡ, nhưng khó vực dậy cục diện suy sụp. Triệu Sa, Bạch Khởi thể hiện tài quân sự đỉnh cao. Phạm Thư, Lã Bất Vi dùng mưu trí ảnh hưởng quốc sách. Tín Lăng quân, Mao Toại làm giảng danh tinh thần hiệp nghĩa, vận mệnh các nhân vật đan xen, cùng viết nên đoạn lịch sử đẫm máu và lửa này. Sau khi Chu Noãn Vương qua đời, thiên hạ tuy chưa thống nhất, nhưng thế độc tôn của Tần đã định đoạt. Lịch sử chứng minh rằng, chế độ, chiến lược và nhân tài là chìa khóa thắng lợi của Tần, đồng thời cung cấp bài học sâu sắc về trị quốc cho các triều đại sau.